Cái tôi đã tìm hiểu ra rồi, nó chỉ là cái cây, mà cái cây nó lớn lên và có một lý do nào mà ai mà đốt cái cây đó lên á, nó có một chút xíu ảnh hưởng. Mày cứ tưởng thằng nó chết, thằng nó đâu có chết. Nó sẽ tỉnh dậy trong 30 phút sau, rồi nó sẽ ăn hết tất cả đồ ăn trong nhà của mày.